Mến chào tất cả các bác nhá. Đây lại một tour tầm mới của em. Hôm nay đã ăn dỗi ngày 4 rồi các bác nhé. Hiện nay tầm ăn dỗi ngày 4 mà con tầm khá to khỏe và không bị bệnh tật gì cả các bác ạ. Mỗi một lứa tầm của người nông dân chúng ta nuôi mà không bị bệnh tật gì là điều hết sức phấn khởi các bác nhé. Tại vì cái thời điểm này một số bác nuôi đang rất khó khăn, đặc biệt là cái thời tiết đang mùa mưa, và cái thời điểm này thì cái trứng tằm, trứng tươi, nên là một số bác nuôi cũng khá khó nuôi. Thì hôm vừa rồi xem kênh của em có một bác có comment hỏi là tằm bị chết vôi nhiều thì có xử lý được không. Thì hôm nay em cũng quay video để chia sẻ với các bác về cái kinh nghiệm của bản thân em về cái cách phòng trừ và xử lý cái bệnh chết vôi trên con tằm như thế nào. Em xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Người Tỷ Đồng. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và công chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Này, bà xã như em đang đi kiểm tra tằm và chuẩn bị để xử lý vôi các bác nhé. Xử lý vôi và cho ăn bữa sáng. Hiện nay đang là buổi sáng sớm, là gia đình em nuôi. Em sẽ xử lý vôi vào các cái buổi sáng trước khi cho tằm ăn. Thì quá trình nuôi tằm thì nó phát sinh một số cái loại bệnh mà ảnh hưởng rất lớn đến cái sản lượng tằm các bác nhé. Và nó làm con tằm nó chết và ảnh hưởng đến cái chất lượng kén. Khi bị bệnh thì chúng ta thu hoạch cái sản phẩm nó không cao. Đặc biệt là đối với bệnh chết vôi. Cái bệnh chết vôi là khi con tằm nó bị nhiễm một cái loại vi khuẩn vôi các bác nhé. Vi khuẩn vôi nó sẽ làm cho con tằm nó bị khô, trắng và dẫn đến chết. Và quá trình nuôi chúng ta xử lý không tốt thì có thể nó sẽ bị lây nhiễm và bị một số lượng khá lớn, dẫn đến một số bà con chúng ta không xử lý được là phải đổ bỏ đi, rất lãng phí các bạn. Mất rất nhiều cái công sức quá trình chúng ta chăm. Thường thì cái bệnh chết vôi nó bắt đầu xuất hiện từ khi tằm ăn 4 các bác nhé. Trong quá trình chúng ta nuôi, chăm sóc và xử lý không tốt thì cái bệnh chết vôi này nó sẽ bắt đầu phát sinh thường ở cái giai đoạn tằm ăn 4, và khi tằm ăn dỗi nó sẽ bị lây nhiễm và bị chết khá nhiều. Đối với bệnh chết vôi, nguyên nhân của nó là thường là do cái chuồng trại của chúng ta bị ẩm thấp các bác nhé. Đặc biệt vào cái mùa mưa hiện nay, cái độ ẩm nó khá cao. Và đối với chuồng chúng ta không được khô thoáng. Nên khi làm chuồng, các bác cố gắng làm chuồng cho nó có độ thoáng mát. Đây các bác, tất cả các cái chuồng của em đều làm cửa sổ các bác nhé. Và khi thời tiết nó nắng và mưa thì em sẽ đóng lại. Và thường thì em sẽ mở ra để cho chuồng của chúng ta nó được thông thoáng. Và chúng ta cần phải xử lý hút ẩm tốt ở trên chuồng. Như một số bác có điều kiện có thể lắp quạt hút ẩm và một số cái loại máy hút ẩm, thì đảm bảo trên chuồng chúng ta nó khô thoáng thì nó sẽ hạn chế được cái bệnh các bạn. Và đối với bản thân em thì cũng không có điều kiện, thì mỗi khi nuôi hoặc thay phân thì em sẽ rải một lớp vôi dày ở bên dưới, ở dưới nền, và sau đó sẽ rải bạt và cho tằm ăn ở bên trên. Thì đối với cái vôi nó ngoài cái tác dụng sát khuẩn ra, là có cái tác dụng thứ hai nữa là nó hút ẩm khá tốt các bạn. Hiện nay bà xã em đã lấy dâu cho tằm ăn này các bác nhé. Thường thì buổi sáng em chỉ cho ăn một lớp mỏng thôi. Sau khi xử lý xong thì em cho ăn một lớp mỏng, và sau đó cái cây dâu ở ngoài vườn nó hết xương thì em sẽ cắt về và bắt đầu cho ăn nhiều các bác nhé.
Và đối với con tằm này của em ăn dỗi hiện nay đang ăn khá nhiều dâu. Hôm nay ăn ngày thứ tư rồi, ăn ngày nay ngày mai nữa và ngày mốt là bắt đầu sẽ chín và em lên né các bạn. Cái tằm ăn tư mà con tằm khá to, mập và đẹp các bác nhé. Hiện nay lứa tằm này của em rất khỏe. Quá trình nuôi thì quan điểm của em là đối với các loại phòng trừ các loại bệnh là quan điểm phòng hơn chống các bác nhé. Là trước khi nuôi chúng ta nên xử lý để chúng ta phòng bệnh, tránh trường hợp khi tằm bị bệnh rồi chúng ta xử lý thì rất khó khăn. Và cái bệnh chết vôi này do một cái loại nấm vôi nó nhiễm vào cái con tằm, nó sẽ gây ra cái bệnh cho con tằm. Nên trước khi nuôi là cái chuồng của em sẽ đưa máy xịt rửa sạch sẽ các bác nhé, rửa bằng nước sạch và em rửa sạch sẽ cả trên các bờ tường này các bác ạ. Khi chúng ta rửa dọn vệ sinh chuồng thì ngoài rửa sạch cái nền nuôi thì em sẽ rửa sạch sẽ trên tường và đặc biệt là các cái lưới đây các bác. Đây chuồng em bao bọc toàn bộ bằng lưới màn các bác nhé, để chắn các loại côn trùng, và tất cả em đều rửa sạch, kể cả lưới ở trên mái, tránh trường hợp chúng ta để lưới ở cái thời gian lâu mà không được vệ sinh, nó sẽ phát sinh ra các cái loại khuẩn nhiễm bệnh. Và sau khi rửa chuồng thì em xử lý bằng vôi và phun một số cái loại hóa chất, thuốc sát khuẩn các bác ạ. Và đối với vôi thì em sử dụng vôi cục tôi và trộn với một chút clo để em rải toàn bộ chuồng để nó sát được các cái loại vi khuẩn, nó làm sạch chuồng của chúng ta, và quá trình nuôi nó sẽ hạn chế tối đa được cái mầm bệnh trên con tằm. Và khi chúng ta xử lý chuồng để phòng tránh được rồi thì quá trình nuôi thì cũng khó tránh được hoàn toàn các cái loại nấm bệnh, và khi nó xảy ra hiện tượng chết vôi thì chúng ta cần phải xử lý ngay từ khi phát hiện ra các bác nhé, tránh trường hợp để nó lây lan nhiều. Khi nó bị bệnh nhiều rồi thì chúng ta khó xử lý hơn và nó sẽ chết nhiều, ảnh hưởng rất lớn đến cái sản lượng của chúng ta. Khi phát hiện ra con tằm nó bị nhiễm vôi thì em sẽ xử lý bằng cách là em rải lưới và bắt thôi các cái con tằm lên các bác nhé. Em sẽ bắt tằm lên và xử lý, thay toàn bộ phân và dọn hết tất cả các cái cây dâu mà chúng ta đã cho ăn trước đây các bác nhé. Và chúng ta xử lý sang một luống mới. Và khi bắt tằm lên, chúng ta đưa ra luống mới thì chúng ta sẽ rắc vôi. Rắc vôi trước khi chúng ta cho con tằm lên. Đây tằm của em khá khỏe mạnh các bác ạ. Nhưng mà em cũng chia sẻ để các bác nắm được thôi. Và hàng ngày chúng ta rắc vôi nhiều. Thường thì khi xảy ra hiện tượng bị vôi thì nhà em sẽ rắc vôi cho tằm ăn một ngày khoảng 3 lần các bác nhé, và rắc nhiều vôi hơn bình thường. Và vôi chúng ta trộn với lại clo để nó làm sạch các cái vi khuẩn là vôi ở trên tằm. Và đối với cây dâu thì chúng ta pha nước vôi. Thường thì vôi em sẽ cho vào nước và ngâm qua đêm. Và hôm sau em sẽ chắt ra lấy nước trong và phun đều lên lá dâu cho tằm ăn. Và để xử lý như thế này thì chúng ta nên xử lý sớm. Khi chúng ta phát hiện ra con tằm bị có hiện tượng bị vôi thì chúng ta phải xử lý ngay. Các bác tránh trường hợp mà không phát hiện muộn thì nó bị lây lan khá nhiều. Và khi bị nhiều rồi thì để đảm bảo được cái chất lượng của tằm ấy thì rất khó các bạn. Lúc này chúng ta sau khi thu thì nó sẽ được ít kén, và kén nó rất nhỏ các bác nhé.
Tại vì trên con tằm của chúng ta nó mang một số cái mầm bệnh rồi, thì nó làm kén sẽ nhỏ mỏng và chất lượng không cao. Quá trình bán chúng ta bán ra sẽ không được đầu giá và được ít cân các bác. Và đối với trường hợp mà bị nhiều quá rồi, chúng ta xử lý mà nó vẫn bị thì em cũng khuyên các bác lên mạnh dạn chúng ta bỏ cái lứa tằm đi để chúng ta xử lý lại cái chuồng, xử lý thật cẩn thận chuồng, và chúng ta sẽ nuôi lứa tiếp theo để tránh trường hợp chúng ta mất công và thu nhập nó không được bao nhiêu cả. Đối với gia đình em nuôi thì em cho tằm ăn nguyên cây các bác nhé. Đây là cái cây dâu, sau khi cắt về thì em rải đều lên mặt cho con tằm nó ăn. Một số bác có điều kiện là có thể chúng ta nuôi bằng máy băm thì con tằm nó sẽ ăn và phát triển đều hơn. Tuy nhiên thì bản thân em nuôi là cái cây này em rải trực tiếp, với cái độ thông thoáng ở luống tằm nó khá tốt, chứ không như các bác nuôi băm thì thường thì cái lá dâu nó dư ở bên dưới, nó sẽ bị thối nhũn và nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái không khí, cái độ ẩm trong chuồng tằm, và cũng đấy là một trong những cái nguyên nhân lây nhiễm bệnh. Tuy nhiên thì nó cũng không phải là cái nguyên nhân chính các bác nhé. Và em nuôi theo cách này thì nó giảm tối đa được cái công lao động các bạn. Mỗi một ngày em cắt dâu thì thường là buổi sáng cắt khoảng 1 tiếng đồng hồ, buổi chiều cắt khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa là em chỉ việc rải cho ăn, không mất cái thời gian băm, và khi dọn chuồng cũng khá nhanh. Sau khi thu hoạch xong thì toàn bộ cái cây dâu ở bên dưới này em sẽ gom lại từng bó và vác ra ngoài, nó khá nhanh. Và đối với tour này em nuôi một hộp tằm khá nhiều quân các bác. Đây bên trong này em nuôi được 5 luống khá dày dặn các bác nhé. Và em san ra bên ngoài, trên chuồng ngoài này cũng được 2 luống các bác. Ngoài này được 2 luống khá to. Đối với con tằm khi nuôi các bác nên cố gắng san cho nó thưa ra. Chúng ta có nhiều diện tích nuôi thì lên san thưa ra thì con tằm nó phát triển sẽ đều các bác nhé. Ở một số cái tour trước em cái diện tích chuồng nó ít và em nuôi khá dài. Tuy nhiên em vẫn đạt được cái sản lượng từ 60 đến 70 kg kén một hộp. Tuy nhiên thì quá trình nuôi đấy con tằm nó phát triển nó không đều. Và đối với tour này thì em nuôi con tằm nó khá đều các bạn. Như vậy là hôm nay em cũng quay video để chia sẻ với các bác một cái tour tằm của em. Một hộp tằm hiện nay đang ăn ngày 4 và đang phát triển khá đẹp. Và cũng chia sẻ với các bác về cái kinh nghiệm của bản thân em về cái cách phòng trừ và xử lý khi con tằm của chúng ta bị nhiễm vôi và chết vôi. Em chia sẻ để các bác cùng tham khảo để vận dụng vào trong cái quá trình phát triển cái mô hình nuôi tằm của chúng ta. Em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em xin chào tạm biệt tất cả các bác. Hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em. Cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi nhé.